Rồi. Rồi. Này có bút không em? Có đau. Đau. Rồi. Bút còn đau không? Đau gì? Bên này có đau không? Có. Rồi. Đau hai bên hai cái điểm này đúng không? Rồi. Lúc này đang đẩy ra sau nhé. Đau. Rồi. Thả lỏng nhá. Thả lỏng. Thở ra. Rồi. Tức không em? Có. Cố chịu chút nhá. Thở ra. Nghe tức không? Có. Cố lên. Rồi, chút thôi. Thở ra. Nope. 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 Đau điểm này đúng không? Được. Xong rồi cái bút này đó. Bút này à? Đúng rồi. Bút đúng không? Vâng. Rồi. Có em có đau không? Có. Ở dưới này có đau không? Có. Thả lỏng cho anh nhé. Rồi. Điểm này bút nhất đúng không? Rồi. Thả lỏng. Rồi. Thấy cái đốt này vào chưa? Đó. Điểm này bút nhất đúng không anh? Đây. Rồi. Rồi. Đấy. Đau. Đấy, đúng rồi. Trên này không đau, chỉ đau dưới này đúng không? Đấy. Đau cái này. Rồi. Thở ra. Thả lỏng. Rồi. Rồi. Nope. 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 Mạnh đấy. Rồi. Rồi. Cho được cái bút không? Đau quá. Ok. Rồi.
Nope. Chơi có tức không? Mình tức đúng không? Lúc để đang nghiêng lên bên trái nhá. Thở ra. Đau có thở lỏng đúng nào. Ôi. Mình tức không? Tức không? Nghe này không? Nope. Nope. Nope.